Nam quốc Sơn Hà, Nam đế cư, tuyệt nhiên định phận tại thiên thư. Đại chiến như Nguyệt Giang. Thất bại ở Ung Châu như một cái tát thật mạnh vào uy nghiêm vốn không còn nhiều của nhà Tống. Không thể nào nuốt trôi cái nhục bị một chư hầu bé nhỏ Đại Việt đùa giỡn. Hoàng đế Tống Thần Tông bèn phong Quách Quỳ làm đại tướng, lại ban cho Thượng Phương Bảo Kiếm được toàn quyền chỉ huy ba quân. Thêm Triệu Tiết làm phó tướng, quyết tâm chinh phạt Đại Việt để trả mối thù Ung Châu. Xem ra lần này Tống quyết định chơi một ván bài cuối cùng với Lý để lấy lại số má. Quả thật là như vậy. 100.000 quân, trong đó có đến một nửa là triệu tập từ biên giới hai nước Liêu Hạ về. 200.000 dân phu để xây dựng và vận tải, thủy binh, kỵ binh, máy bắn đá, hỏa tiễn, bất kể thứ gì tân tiến và xịn nhất mà Quách Quỳ có thể huy động được, đều gom lại cho chiến dịch quy mô lần này. Trong hàng ngũ tướng soái nhà Tống, Quách Quỳ được coi là lão luyện về việc biên thùy, tính tình rất thận trọng. Một trường ác đấu giữa hai quốc gia hùng mạnh là khó tránh khỏi. Nếu Lý Thường Kiệt thua cuộc, Đại Việt sẽ bị xóa sổ như bao quốc gia bất hạnh khác trong lịch sử loài người. Năm 1076, sông Như Nguyệt, Đại Việt. Lý Thường Kiệt buộc mái tóc dài, cởi áo, rồi cầm lấy con dao bén từ tay Tâm Phúc. Nước sông hôm nay rất lạnh. Ông hít một hơi thật sâu, cắn chặt chuôi dao, rồi nhảy xuống nước. Bơi đến một chỗ nước nông, Lý Tướng Quân rút dao ra đâm mạnh xuống. Ông gật đầu hài lòng. Rất tốt, đất ở đây có thể đặt bẫy và dựng chiến lũy được. Hồng tuyến của chúng ta trải dài từ Tam Đảo, nhiều chỗ núi ăn sát bờ sông hoặc rừng cây tùm. Tự nhiên và nhân tạo sẽ kết hợp với nhau, tạo thành một trường thành vững chãi để bảo vệ Thăng Long Thành. Quách Quỳ không khó khăn lắm để tiến đến bờ bắc sông Như Nguyệt. Nhìn sang bờ nam, thấy Lý Thường Kiệt đã cho xây dựng chiến lũy xong xuôi hết rồi. Hắn chặt lưỡi. Muốn tốc chiến tốc thắng, nhưng chắc không đặng. Thủy quân còn chưa tới. Thôi thì cứ dựng tạm ở đây chờ vậy. Mưu Lý hiến kế. Cần gì phải chờ thủy quân, chỉ bắt cầu phao là qua được bên kia sông rồi. Quách Quỳ nghe bùi tai nên đồng ý. Hắn cho đóng trại trong khi Mưu Lý thi hành mưu kế. Mưu Lý lựa khúc sông mà hắn cho rằng không có quân Việt, nhanh chóng cho xây cầu phao. Hai ngàn quân tiên phong quả nhiên đã đột phá thành công, xuyên qua phòng tuyến Như Nguyệt. Mưu Lý vừa đi được một đoạn là phục binh từ núi Thất Diệu ào ạt đổ ra đánh. Hắn may mắn sống sót, cắm đầu chạy ngược về sông Như Nguyệt thì cứng họng. Ủa, cầu phao đâu rồi? Lý Thường Kiệt bấy giờ mới dẫn quân xông đến. Ông trỏ gươm vào mặt Mưu Lý cười lớn.
Diệu Tử, mau mau cho bè sang bên kia, cứu thằng ngu đó về đây. Đến khi bè qua đón được Miêu Lý thì đã có 1000 lính tử trận. Quách Quỳ khi không thiệt hại rất nhiều quân tinh nhuệ thì không kềm chế được nữa, chửi âm ỉ: Để cái thứ ngu dốt này còn tồn tại ở trên đời, lão phu có ngày cũng phải toi mạng vì hắn. Rồi quát võ sĩ đem Miêu Lý ra chém. Sao đợi tới giờ này mà thủy binh vẫn chưa tới? Cái lũ này đúng là làm ăn sống nhăn. Dạ bảo Quách tướng quân, thủy binh của ta bị lính Hán Viên chặn đánh, chưa thể chạm nữa. Hả? Quách Quỳ đã thực sự sốt ruột, không thể chờ lâu hơn nữa. Hắn quyết định đánh luôn. Thăng Long cách đó có ít dặm, mà không vào được thì quá mất mặt. Dắt Thượng Phương Bảo kiếm vào lưng, Quỳ đi bộ ra sông hạ lệnh: Đóng bè lớn thẳng tiến. Lần này quân Tống dùng một lực lượng mạnh hơn nhiều so với lần trước của Miêu Lý. Nhưng mỗi lần bè chỉ đưa được 500 quân, rồi phải quay trở lại đón tốp sau. Hết lớp này đến lớp khác, quân địch ùn ùn đổ bộ sang bờ nam sông Như Nguyệt, rồi xông lên phá bãi chướng ngại. Chúng tìm cách phá hủy những hàng rào tre, nhưng dầu dày mấy tầng rất là khó phá, lại bị quân ta từ trên chiến lũy đánh xuống dữ dội. Quân Tống hoảng sợ vì số người chết do bị đâm chém hoặc đạp phải hầm chông mỗi lúc một nhiều, mà diễn binh của Quách Quỳ thì vẫn chưa qua kịp. Đúng là không có thủy binh, không thể nào địch nổi chúng nó. Hắn phẫn chí rút hết quân về lại, rồi ngồi buồn rầu. Quách Quỳ cảm thấy bất lực, đến nỗi hễ ai bàn đánh là nổi khùng đòi chém. Hai tháng sau trận đánh đó, Quách Quỳ lâm vào tình thế tiến thoái lưỡng nan. Tiến thì cũng không được, vì thủy quân vẫn chưa thấy tăm hơi đâu. Lùi thì cũng không xong, vì sẽ mắc đại tội với hoàng đế. Không tiến không lùi thì phải xử lý 3 quân đang mắc dịch bệnh phương Nam. Cuộc đời đen như chó cắn. Quỳ thở dài, thổi tắt ngọn đèn rồi trèo lên giường. 36 kế tôn tử, kế nào là dùng được? Bài toán Như Nguyệt quả là nan giải. Quỳ suy nghĩ hồi lâu, rồi mệt quá thiếp đi. Không biết bao nhiêu canh giờ trôi qua, nhưng gió bắt đầu thổi mạnh. Trong tiếng gió vang lên một giọng trầm. Quách Quỳ mở mắt, tay nắm chặt Thượng Phương Bảo kiếm, im lặng lắng nghe. Sông núi nước Nam, vua Nam ở. Lá cờ xoáy bay phần phật trong cuồng phong dữ dội. Giọng nói mỗi lúc một lớn hơn. Ranh ranh định phận tại sắc trời. Bỗng có tiếng hò reo vang trời chuyển nước. Cả một dải sông Như Nguyệt bừng lên ánh đuốc. Tiếng trống tiếng chiên bừng bừng khí thế, khi đoàn thuyền nhà Lý rẽ sóng trực chỉ bờ bắc, gươm giáo sáng choang. Giọng nói trầm hùng lại vang lên một lần nữa. Cớ sao lũ giặc sang xâm phạm?
Quách Quỳ lúc này đã sợ hãi thực sự. Hắn quát thét binh lính các doanh chuẩn bị nghênh địch. Rồi bỗng một trại bốc cháy. Tướng sĩ định dập lửa thì trại thứ hai cũng bốc lửa rừng rực. Gió mạnh, lửa lan rất dữ, sáng cả một vùng. Cây cối xung quanh bắt lửa cũng cháy theo. Chẳng mấy chốc, bên phía bắc sông Dương Biệt, biển lửa dâng tràn không trung. Quân Việt đổ bộ lên bờ, ùa vào doanh trại Quân Tống. Chúng bay sẽ bị đánh tới bời. Quách Quỳ mặc dội áo giáp lao ra ngoài trợ chiến. Bỗng từ đâu hai tướng Hoàng Chân và Chiêu Văn ập đến quyết chiến giết Quỳ. Phản công! Quân Tống gồm bộ binh và kỵ binh, có lợi thế chiến đấu trên đất liền và ngay trong khu căn cứ. Dĩ nhiên đã có phòng vệ từ trước. Quân Lý bị thiệt hại rất nặng và phải rút lui xuống chiến thuyền. Quách Quỳ hăng máu ra lệnh dựng hết máy bắn đá lên, quyết đánh đắm toàn bộ thuyền địch, đồng thời cho quân đuổi theo thuyền soái để tiêu diệt Hoàng Chân và Chiêu Văn. Thuyền soái bị máy bắn đá nã tới tấp, thủng như tổ ong. Hoàng Chân và Chiêu Văn vẫn giữ vững kim bài nhà Lý. Cả hai ông quyết đứng chỉ huy cho đến lúc nằm lại vĩnh viễn trên dòng Như Việt Giang. Quách Quỳ đắc thắng. Ngày mai là ta có thể ngồi uống rượu trong Thăng Long Thành rồi. Chưa kịp vui mừng thì nụ cười tắt hẳn trên môi khi Quỳ nghe tin chiến báo. Cấp mau! Doanh trại của phó tướng Triệu Tiết gặp nguy. Hóa ra Lý Thường Kiệt đã dương đông kích tây, sai Hoàng Chân và Chiêu Văn đánh Quách Quỳ, thu hút hết toàn bộ lực lượng nhà Tống để một mình rảnh tay tấn công Triệu Tiết. Đêm đó nghe Quách Quỳ bị đánh thì Triệu Tiết cũng gửi quân đi cứu viện, nhưng như thế thì đã mắc mưu Lý tướng quân rồi. Lý Thường Kiệt áo bào đỏ bay phất phới, hùng dũng xách đại đao dẫn đầu ba quân xông vào doanh trại. Lửa cháy ngùn ngụt liếm cả chân mây lẫn mặt đất. Khói cuộn thành đám lớn lan từ trại này qua trại kia, tạo nên một cảnh tượng hỗn loạn không thể nào kiểm soát. Quân Tống chết phải đến hơn một nửa, thay người thủng ruột loài mắt đầy khắp nơi đóng quân. Kinh dị đến mức người dân địa phương về sau gọi đây là cánh đồng xác. Ngày nữa trôi qua sau lần giao tranh cuối cùng ấy. Đây là chiến thắng lớn nhất và là trận chiến ác liệt nhất kể từ sau trận Bạch Đằng của Ngô Quyền. Quân Tống đứng trước một tình thế hung hiểm. Nếu vẫn cố lì lợm tử thủ, không sớm thì muộn cũng sẽ bị quét sạch. Lý Thường Kiệt vẫn đang sung sức, lại thêm Thân Cảnh Thúc liên tục quấy phá đằng sau. Quách Quỳ đang chán nản thì nhận được lá thư. Gửi Quách tướng quân:
Chiến tranh chỉ đem đến đau thương và tan tóc. Dẫu ai thắng thì cũng khiến thiên hạ điêu tàn, sinh linh đồ thán. Tôi trộm nghĩ, nếu hai nước gạt bỏ hận thù, nối lại tình hòa hiếu, chẳng phải hay hơn chăng? Vậy nếu tướng quân rộng lượng về tâu bày với thiên tử Đại Tống những điều trên, ấy là đại phước của cả hai nước vậy. Thái úy Lý Thường Kiệt. Quách Quỳ đọc xong thư, thấy lời lẽ nhã nhặn, không trịch thượng, không coi thường Đại Tống, mà lại rất hợp tình. Thôi thì rút quân về. Quách Quỳ trở về, bị hoàng đế giáng chức và cho nghỉ hưu sớm. Quân Tống mất tổng cộng 8 vạn quân và 8 vạn phu. Toàn bộ chi phí chiến tranh ngốn mất 5 triệu 2 lạng vàng mà chẳng thu được cái tích sự gì. Thất bại này đã làm cho nhà Tống hết muốn xâm lược quận Giao Chỉ, mà buộc phải công nhận Đại Việt là một nước riêng. Nhà Lý thả những người ở Ba Châu, Ung, Khâm Liêm về lại Tàu, còn nhà Tống thì trả lại Quảng Nguyên, tức tỉnh Cao Bằng bây giờ. Giang hồ đồn rằng chỗ đó có nhiều vàng. Người Tống tiếc của nên có câu thơ than rằng: tham voi Giao Chỉ, mất vàng Quảng Nguyên. Ôi Việt Nam nước tôi, ôi Việt Nam nước tôi, đất địa linh sinh anh hùng. Nghe tiếng vọng ngàn năm Việt Nam đất nước dòng tiên, bao lớp người ra đi viết nên trang sử anh hùng. Lắng lòng nghe tiếng nước tôi, nước Việt dòng máu dòng tiên, biết bao anh hùng máu xương xây thành rừng nên Đại Việt. Bên phía trời xa xa còn nghe tiếng mẹ ơi, thương lắm Việt Nam tôi, núi sông đất nước con người. Che làng riêng nước gốc nhà, đất trời tổ quốc bao la, trải bao thăng trầm đã bao nhiêu lần rừng xây cờ đào. Phía trời xa giữa vùng Tây Bắc có người anh hùng vì nước quên thân. Ôi Việt Nam, ôi Việt Nam của Việt Nam rồi, lấy sao cho được đất